Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy đang ngồi đợi con tắm hồ cho nên Nancy tranh thủ làm một video nói về cách book mấy cái vé du thuyền, đi du thuyền ra sao, những cách mánh khóe và những làm sao được giá tốt để đi du thuyền ha. Tại Nancy rất là thích đi du thuyền và cũng đi rất là nhiều du thuyền rồi, cho nên Nancy muốn chia sẻ những cách book vé ra sao và được những cái deal tốt ha. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Đây là một trong những du thuyền và mọi người đều ví du thuyền là một trong những cái thành phố nhỏ di động ở trên biển ha. Thì theo như kinh nghiệm của Nancy là nếu mà muốn mua vé của du thuyền thì thứ nhất là mình có thể mình lên thẳng website của những cái du thuyền mình thích ha. Nội cái phòng thôi là cũng thấy mệt rồi, là mình phải lựa chọn ha, trên cao hay là ở giữa, hay là đầu thuyền, giữa thuyền hay là cuối thuyền và đó là cái giá cả nó hoàn toàn là khác nhau liền, cho nên mình phải chọn vô trong cái website của những cái công ty mình thích á, công ty du thuyền mình thích á, rồi mình sẽ phải lựa chọn là cái chuyến đi thế nào và chuyến đi ở đâu, thì mình phải coi xem mình thích đi cái chỗ nào nữa, tại nó rất là có nhiều chuyến khác nhau. Và cái tàu càng lớn thì càng sang trọng và càng mắc tiền. Tàu lớn thì nó có nhiều trò chơi, nó có nhiều cái dịch vụ vui và thoải mái, nhưng mà cái giá tiền nó cũng đắt đỏ hơn. Mình có muốn trong phòng của mình có internet không, muốn dùng internet không, rồi có muốn ăn uống, có nghĩa là ăn uống bình thường đã tính sẵn trong phòng rồi ha. Nhưng mà nếu mà muốn ăn uống chỗ sang trọng, giống như là mình mà muốn thử nhà hàng này nhà hàng kia, tại vì trên du thuyền có rất là nhà hàng sang trọng lắm nha, thì mình muốn thử món này món kia, hay là của Ý, của Pháp, của Nhật, hay là của Tàu, hay là của đó Mễ Tây Cơ, thì mình phải coi xem mình đó mình phải cộng thêm tiền ha. Rồi nếu mà mình muốn những cái mà giống như là cái phục vụ uống nước, loại nước uống khác nhau nha. Thứ nhất là nước có cồn, thứ hai là nước soda, và thứ ba đó là nước lọc của mình đó, là nó tính giá khác nhau, là mỗi cái đó là một cái thành phần giá khác nhau. Ở trên thường cái giá của du thuyền thì nó chỉ cộng là có giá tiền thuế du thuyền ha, đi những cái bến cảng, nó cộng cái đó vô, cộng với lại cái giá tiền phòng. Thì ở trong phòng là nó có dịch vụ bình thường, giống như là một hàng ngày người ta tới, người ta phục vụ mình dọn dẹp đó, thì nó cộng cái đó vô, cộng với lại ăn uống thì một ngày ăn uống thoải mái, nhưng mà ăn uống phải theo như cái lịch trình ở những cái nhà hàng mà họ đưa ra, thì đó là nó cái giá đã ở trong đó rồi. Còn nếu mà muốn nhà hàng sang trọng, hay là mấy cái món mà mình muốn, hay là order về phòng thì mình phải trả thêm. Nói chung là đó là giống như là mình ở khách sạn, và ở khách sạn sang trọng hay là khách sạn bình thường, hay là như thế nào thì đó là nó có giá hoàn toàn khác nhau nha. Thì đó là vô trong cái website của các công ty du thuyền là chính xác nhất. Còn nếu mà mình không biết tiếng thì mình nhờ bạn làm giùm đi, chứ còn nếu mà mình nhờ agent chẳng hạn, giống như là đi ra ngoài AAA hay là những cái agency mà người ta book giùm thì cũng được, nhưng mà nó rất là phức tạp. Tại vì mỗi lần mà mình muốn thay đổi hoặc là có chuyện gì đó là mình phải liên lạc với lại agent. Thì cái lợi thuế của những agency đó là người ta phục vụ cho mình, nhưng mà lúc mà thay đổi hoặc là những cần thay đổi hoặc là cần thêm gì đó thì nó rất là phức tạp. Tại vì họ cũng phải vô trong họ book lại, rồi họ cũng phải liên lạc với lại hãng du thuyền để người khám xét rồi người ta duyệt đó. Thì nói chung là giá cả nó cũng mắc hơn là nếu mà mình tự mình book. Đây là một bí mật ha, nếu mà bạn nào mà biết bạn giống như là Nancy vậy đó, đi du thuyền nhiều thì Nancy có hội thành viên. Thì hội thành viên thì có thể book cho bạn bè của mình được 15-20% giá rẻ hơn thị trường. Và ngoài cái đó ra, nhưng mà cái đó nó đòi hỏi là Nancy phải đi chung,
cho nên nó hơi bất tiện là như vậy. Nhưng mà nếu mà có dịp mà đi chung thì Nancy không có ngại book giùm cho, giá cả nó rẻ hơn giá bình thường nhiều. Còn cái nữa đó là nếu mà những bạn mà biết bạn nào mà chuyên về người ta có điểm nhiều á, là người ta có nhiều vé giảm giá lắm nha. Người ta book cho rồi những cái vé giảm giá là có được rất là nhiều lợi thế, là được free nhiều thứ lắm, internet, được free uống nước, có nước có cồn, rồi được free đủ thứ hết trơn. Lên trên phòng là có những cái phòng là nó upgrade cho mình á, được rất là thoải mái. Đối với Nancy Nancy được rất là nhiều thứ, và họ mời Nancy đi rất là nhiều với giá rất là rẻ luôn. Nếu mà bạn muốn đi du thuyền á, mà với giá rẻ đó, thường á, là đừng có đi vào mùa hè, tại vì mùa hè rất là đắt đỏ. Vì lúc đó đó là gia đình thường dắt con cái, là cái lúc đó là giá đắt nhất. Nếu mà muốn mà có thể sắp xếp được á, thì đi trong mấy cái tháng mà không có nhiều học sinh nghỉ đó, mùa hè với lễ, với lại những cái tháng mà đông người mà đi á, thì giá du thuyền rất là đắt đỏ. Nhưng mà nếu mà bạn có thể sắp xếp được á, thì đi những cái tháng mà không phải lễ, với là đi cái tháng mà ít học sinh đi rồi này kia, thì lúc đó thoải mái, rất là thoải mái, và giá cả nó rất là rẻ hơn nhiều. Mình được lựa chọn và họ cho mình rất là nhiều promotion. Thì đó thì nhưng mà cái quan trọng nhất là cũng tùy thuộc theo mình muốn đi cái chuyến nào, muốn biết đi chuyến nào thì mình phải tự mình lên mình coi xem cái du thuyền đó nó có những chuyến đi ở đâu, thì mình thích những cái cắm biển như thế nào. Và cái giá cả đó thì cũng tùy thuộc vào cái mùa mình đi là lúc nào ha, rồi phòng như thế nào và bao nhiêu người. Thì nói chung là đa số là mình phải biết cái chuyến đi là đi tàu lớn, đi tàu nhỏ, và như vậy thì mình nói với họ mới cho giá được. Cho nên cái muốn biết giá chắc chắn là mình phải lên trên cái trên website của họ để mình coi, mình so sánh giá cả. Và có nhiều khi giống như là ở trong Nancy ở Florida này á, thì họ cũng cho một ít giảm giá, là tại vì là ở Florida nếu mà đi á, thì được discount, được giảm giá, là tại vì là người sống ở đây, cho nên cũng được giảm một ít giá. Thì muốn so sánh là lên trên mạng là tốt nhất. Còn nếu mà các bạn mà có membership của Costco membership á, thì ở trong Costco nhiều khi họ cũng cho những cái promotion rất là đặc biệt. Thì bạn có thể vô trong Costco travel.com á, thì để mình coi và coi giá cả hay sao. Sau khi mình coi giá cả được á, thì mình lên trên website của chính chủ của cái hãng du thuyền đó để mình book mình đi ha. Của Norwegian Cruise Line, Nancy sẽ rất là thích đi Norwegian Cruise Line. Sau đó là Nancy sẽ đi Royal Caribbean. Thì đó là những cái du thuyền mà Nancy rất là thích, sạch sẽ, lớn và phục vụ rất là tốt. Nói chung là giá cả cũng phải chăng, tuy là nó hơi đắt đỏ hơn Carnival với lại Celebrity một chút xíu, nhưng mà cái dịch vụ ở chợ nó là tuyệt vời. Dạ. Còn nếu mà có con nít á, thường nghe nói là nếu có con nít á, thì đi Carnival là rẻ. Còn Disney thì quá mắc nên Nancy chưa có đi lần nào, tại vì Nancy không có hội thành viên cho nên chưa có đi Disney Cruise Line lần nào. Nhưng mà nếu mà mình có khả năng mà mình có dư giả chẳng hạn, hay là có em nhỏ, thì mình có thể mình đi thử chuyến Disney cho biết. Tại vì ở trên đó là chuyên về những cái dịch vụ cho con nít, cho nên dĩ nhiên là họ sẽ ưu đãi những có nhiều cái trò chơi cho con nít nhiều hơn. Còn đối với Nancy thì Nancy khám phá 4 cái du thuyền kia thì Nancy cảm thấy là Norwegian với lại Royal Caribbean là Nancy thích nhất.
Sau khi mà mua được vé rồi, book vé xong xuôi rồi, cái quan trọng là phải mua vé máy bay để bay xuống Florida nếu mà các bạn muốn đi từ Florida. Còn cái thực tế đó là nếu mà bạn đi từ ở Florida đó thì nên nhớ là phải bay xuống Florida trước một ngày ha, để cho mình chắc chắn, chứ nhiều khi chuyến bay bị trễ nải hoặc này kia là mình sẽ bị trễ nải cái chuyến cruise của mình, chuyến du thuyền của mình. Nếu mà Nancy đã bị một lần rồi, cho nên Nancy rất kinh nghiệm là bất cứ đi chuyến du thuyền nào mà ở xa thì Nancy phải bay tới đó trước một ngày để cho chắc chắn, hoặc là mình đi thêm 1-2 ngày nữa, mướn khách sạn để mình đi tham quan cái chỗ đó, cũng rất là thuận tiện. Nhưng mà miễn sao là mình phải tới trước chuyến du thuyền mình đi trước một ngày để cho an toàn. Tại hiện tại bây giờ đó là có rất là nhiều thứ nó xảy ra, giống như dịch bệnh chẳng hạn, thì nhiều khi mình không có được lên trên tàu, nó đòi hỏi rất là nhiều thứ, mỗi chuyến du thuyền nó mỗi khác nhau, cho nên mình phải tìm hiểu để mình đọc những cái luật lệ và những cái mà họ cần thiết trong cái chuyến đó. Mỗi chuyến du thuyền là mỗi khác nhau nha, cho nên mình phải đọc, và họ cũng có đầy đủ tài liệu ở trên website chính chủ của họ để cho mình biết là mình phải cần những gì và cần làm như thế nào. Đó là những cái mà Nancy muốn nhắn nhủ. Nếu mà muốn đi để có một cái cuộc chuyến du thuyền thoải mái thì mình bỏ tiền ra rất là nhiều, cho nên mình phải sắp xếp làm sao đừng có bị trễ nải và thoải mái thì mới có một cái chuyến du thuyền tốt đẹp. Nói tóm lại ở trong nước Mỹ là có khoảng 6 cái du thuyền ha, là Nancy biết rành 3 cái Nancy rất là rành ha, là thứ nhất là Norwegian Cruise Line, thứ hai là Royal Caribbean, thứ ba là Celebrity, số 4 là Carnival, thứ 5 là Disney, thứ 6 là Princess. Thì 6 cái du thuyền đó là trong nước Mỹ này đó là đi thường xuyên, cho nên nếu mà các bạn muốn book thì hãy vô cái website chính chủ đó để mình tìm hiểu cái giá cả và cái chuyến đi của mình ha. Giá cả thì tùy thuộc vào trong cái mùa mình đi ha, rồi cái phòng của mình muốn cao thấp nhỏ bé gì đó, thì đó là cái giá thuộc theo cái phòng mình lựa chọn và cái chuyến du lịch mình đi, rồi có bao nhiêu người trong phòng và muốn ăn uống như thế nào. Nói chung là cũng hơi phức tạp một chút xíu, nhưng mà nếu mà lên cái trang chính chủ là bạn có thể coi những cái giá cả và những cái promotion hiện tại người ta có là như thế nào. Đó là cái mà tiện lợi nhất. Còn nếu mà bạn không biết làm thì có thể nhờ bạn làm giùm, còn nếu không thì cách thứ hai là đi ra ngoài cho mấy cái agency làm giùm. Thì những cái agency đó người ta sẽ giúp mình, thì dĩ nhiên là cái phí mình phải trả phí cho họ, và khi mà thay đổi hoặc cái gì nó cũng hơi khó khăn hơn là mình tự mình book thẳng ở trên mạng, trên cái website chính chủ của họ, của các du thuyền. Và cách thứ ba đó là nếu mà bạn có bạn giống như là bạn mà có hội thành viên chẳng hạn, thì mấy bạn đó có thể book cho bạn ha, với giá rẻ hơn thị trường rất là nhiều, khoảng chừng 10-20%, nhiều khi còn rẻ hơn nữa. Thì đó là những người bạn nào mà đi thường xuyên, đi du thuyền thường xuyên thì họ có những cái giá được ưu tiên và giá rẻ hơn là thị trường nhiều. Thì đó là tóm tắt của cái cuộc nói chuyện ngày hôm nay. Thí dụ đây là cái màn hình của Nancy ha, Nancy đánh vô trong đây là ncl.com. Đây là một trong những cái website của công ty du thuyền chính ha, của Norwegian Cruise Line ha. Thì các bạn hãy vô trong đây để đánh cái ncl.com, rồi vô trong đây thì nó có rất là nhiều thứ ở đây. Nó có những cái special là những cái mà giảm giá trong hiện tại bây giờ họ đang có những cái deal như thế nào đó, thì tùy theo cái chương trình mà các bạn muốn đi châu Á, châu Âu,
bên bên châu Mỹ hay là chỗ nào đó thì trước hết là mình phải biết là mình muốn đi du ngoạn chỗ nào, mình muốn đi du thuyền chỗ nào. Thì ở trong đây á, là vô trong đây á, là cái cruise deal ha, là có nghĩa là nó có đầy đủ những cái chương trình giảm giá. Thì mình vô trong đây mình coi cái nào mình thích ha. Vô trong đây đi, đánh vô trong ô cruise deal. Thì ở trong đây đó là hiện tại bây giờ đó là đang có những cái chương trình như thế này. Thì những cái này nó sẽ lên đó, thì các bạn hãy lấy nó đi. Thì vô trong đây á, thì các bạn có thấy đó là nó có nhiều cái loại chương trình. Nếu mà đi Alaska hay là đi Caribbean hay là đi bên châu Âu rồi có rất là nhiều thứ để cho bạn lựa chọn. Thì trước hết á, là các bạn phải biết là mình muốn đi đâu trước. Nói chung là bây giờ ha, mình vô trong đây, mình vô cái cruise deal ha. Thì là bây giờ mình coi xem cái deal nào nó có. Thì hiện tại bây giờ cái deal này đó là nếu mà đi là được 70% cho người thứ hai. Thí dụ là thường đi á, là một phòng á là có thể ít nhất là 2 người. Đi một người cũng được, nhưng mà thường cái giá của một người rất là đắt đỏ, tại vì mình cũng dùng một cái phòng đó đó, cho nên ít nhất là 2 người thì nó rẻ hơn. Thì 2 người xong rồi nhiều khi có con cái nữa, nói chung là một cái phòng 4 người đi ha. Thì theo như cái deal này đó là bây giờ là được 70% cho second guest, là cái người thứ hai được 70% off, thì được giảm giá 70%. Thì nói chung á, là mình vô trong đây mình coi xem nó như thế nào ha. Thì mình bấm vô trọng, nó có rất là nhiều cái deal khác nhau, họ cho những cái gì thêm ở trong cái giảm giá này. Thì đây là những cái chương trình mà họ cho thêm là được uống rượu ở ngay tới bao nhiêu tiền vậy đó. Rồi những cái thứ mà ăn đặc biệt á, có nghĩa là ăn ở nhà hàng đặc biệt á, thì người ta cho thêm. Rồi có thể cho thêm để dùng wifi, để dùng wifi ở trên du thuyền đó. Rồi người thứ ba, người thứ tư được giảm giá bao nhiêu. Rồi có cái chương trình họ cũng bao gồm luôn cả vé máy bay nữa, tùy theo cái bạn ở đâu ha. Rồi vô trong đây thì các bạn sẽ book. Thì bây giờ vô trong đây coi xem cái deal nó như thế nào. Thì nếu mà các bạn muốn đi thì đó, vô trong đây rồi cái mình coi bây giờ mình muốn đi tàu nào ha. Tại vì mỗi cái công ty, thí dụ Norwegian Cruise Line đó là có rất là nhiều tàu, không có tới 707 cái cruise vacation lận, có nghĩa là có rất là nhiều để cho mình lựa chọn những cái gói giảm giá. Rồi cái gói mà mình muốn đi thì có rất là nhiều lựa chọn, cho nên trước hết là mình phải biết là mình muốn đi đâu. Rồi thí dụ giống như là cái này là đi châu Âu đi ha. Cái này là cái chương trình đi châu Âu. Thì đi châu Âu là nó có 9 ngày, cái này đi là 9 ngày ha, ở trong cái du thuyền tên là Norwegian Epic. Rồi cái chuyến này đó là đi bắt đầu từ ở bên Ý Đại Lợi, rồi tới Pháp, rồi qua bên Spain. Thì cái ngày để cho mình lựa chọn. Cái chương trình này thì vào tháng 5 tới tháng 8. Thì mình muốn thích đi tháng 5 thì mình ấy vào tháng 5. Còn nếu đi tháng 8 thì vào tháng 8. Là đây là cái cảng mà cái du thuyền này sẽ ghé vô. Thì đây là những cái chương trình mà được người ta bao thêm á, có nghĩa là cho thêm á. Thí dụ mua đó thì mình sẽ được thêm là uống rượu, được uống rượu ở trên du thuyền ha, không có phải trả thêm. Rồi đi ra ngoài mà đi khám phá đó thì nhiều cái đó là người ta cho giá, cho cái trọn gói ở đây luôn. Rồi những cái mà thường á, là nếu mà mình muốn ăn ở những nhà hàng đặc biệt thì họ cũng có luôn. Rồi có thêm nữa là wifi, đó là cái để mình dùng sóng thôi, sóng wifi đó. Thì đó là tùy theo cái gói giảm giá. Thì ngày hôm nay là cái gói này là nó nói là ngày hôm nay là ngày cuối cùng. Thì nếu mà các bạn vô trong đây coi xem giá cả ra sao đó, thì khi mà mình vô trong đây mình coi đó, thì mình vô trong đây mình muốn coi cái giá bao nhiêu thì hãy bấm vào đây coi cái giá ha. Thì cái giá là cái này là bắt đầu á, là cái giá nó như vậy, là tùy theo cái phòng ha.
cái này là cái giá của mỗi phòng, có nghĩa là nếu mà bạn đi ngày nào ha, cái ngày này là nếu mà chọn cái này đi, nếu mà đi vào tháng 5, 16 tháng 5 thì hoặc là thứ năm ngày 25 tháng 5, đó là cái giá nó giống nhau. Còn nếu mà đi vào tháng 6, 4 tháng 6 hoặc là 13 tháng 6 thì đó là cái này, đó là cái giá của một người thôi, có nghĩa là một người thì nó hơi đắt đỏ hơn chút xíu. Nhưng mà nếu mà các bạn đi cái giá của 4-5 người thì nó lại khác ha. Thì nếu mà muốn thì các bạn bấm vô trong cái New Cruise, cái này là cái giá biểu tượng thôi, có nghĩa là mình coi mình biết thôi. Nhưng mà muốn biết nhiều hơn nữa đó thì mình vô trong đây, giống như là hồi nãy đó, thì ở đây thì mình bắt đầu mình nói là làm ấy, vô trong cái New Cruise. Thì cái New Cruise đó, thì vô trong đây thì sẽ có nhiều cái tài liệu cho mình đọc, là nó nói về họ viết một chút xíu về cái chuyến đi của mình. Rồi bắt đầu cái là mình có thể mình bắt đầu start planning, có nghĩa là bắt đầu mình có thể mình coi xem để mình vô trong đó mình book nha, mình coi cái giá rồi mình book ha. Đó, đây là có những cái chương trình bắt đầu cái sẽ hỏi mình là bây giờ muốn như thế nào. Ok, mình nói là bây giờ mình lựa chọn cái chuyến này ha, 9 ngày trong trên cái du thuyền Norwegian Epic. Rồi bao nhiêu người, họ hỏi là bao nhiêu người ở trong cái phòng. Thì thường đi là 2 vợ chồng hoặc là 2 người đi ha. Thì hay là làm 4 người đi, thường 2 vợ chồng và 2 đứa con. Cái này nó chỉ cho 3 người thôi, vậy là làm 3 người đi ha. Rồi cái vô trong đây thì bấm 3 người. Rồi đây là những cái loại phòng khác nhau ha. Cái phòng studio là rất là nhỏ, chỉ có đủ bỏ cái giường vô thôi, không có nhiều chỗ để đi lại. Rồi cái inside là có nghĩa là cái phòng mà không có cửa sổ, không có gì hết, đó là cũng rất là nhỏ mà không có nhìn ra ngoài được, chỉ có là cái phòng giống như là bốn bức tường vậy thôi. Còn cái này đó là balcony có nghĩa là được cái ban công á. Ở trên du thuyền mình có cái ban công thì mình có thể mình nhìn ra biển được, hoặc là nhìn vô trong cái thành phố, tùy theo cái phòng mình chọn ha. Rồi cái spa là có nghĩa là cái phòng mà họ cho thêm cái mình có thể mình đi spa ha. Rồi thêm nữa thì càng lên càng mắc tiền. Cái Club Balcony Suite là ở trong đó thì dĩ nhiên là có cái ban công đẹp rồi, và cái phòng nó lớn hơn và sang trọng hơn. Rồi cái Haven là cái mắc nhất, là có nhà hàng riêng cho mình. Rồi đây là những cái phòng mà rất là sang trọng. Nói chung là trong những cái này, trong những Haven hay là những cái phòng như vậy thì cũng có cái loại hạng sang và loại không sang, nhưng mà Haven là mắc nhất. Và nếu mà cái phòng càng bự thì cái giá nó càng đắt tiền ha. Thì bây giờ đó là coi xem 3 người, đa số là khi mà nói là sold out có nghĩa là không còn nữa đó, không có sold out là đã bán hết rồi đó, không có còn dư phòng để cho mình mua nữa. Thì đây là những cái phòng, những cái loại phòng mà mình có thể mình chọn lựa ha. Thì các bạn cũng thấy đó, thì càng cái phòng càng lớn và càng đẹp, hoặc là có ban công thì càng mắc tiền. Thì các bạn thấy không, một cái phòng của cái Haven thôi là cái giá của cái phòng Haven rất là đắt đỏ. Là tại vì cái đó là vô trong, tại vì Haven á, là cái phòng Haven là ở trong đó là có bao gồm là có nhà hàng riêng cho những người sang trọng, là hạng VIP á, là cái gì cũng được ưu tiên hết. Thì vô trong đây thì các bạn cứ tìm hiểu rồi nếu mà thích cái nào á, ví dụ thích cái này đi ha, thích cái này thì nói là bấm vô trong đây. Cái này thì nó có cái balcony, có nghĩa là cái có hiên á, thì mình nói là mình đi ngày này đi ha. Vô trong đây bắt đầu mình điền tài liệu ra, đợi một chút xíu để cho nó upload. Thì đó là những cái này, và khi mà đó là mình có thể mình coi được cái phòng của mình lựa chọn luôn. Thì nếu mà các bạn muốn coi phòng thì các bạn có thể nhìn vô trong đây. Mà thường đó cái này là có cái balcony này ha,
là cái hiên nhìn ra ngoài biển, và cái phòng nó như thế này. Mỗi cái du thuyền có một cái phòng kiểu khác nhau, càng cái du thuyền càng lớn thì phòng càng đẹp ha, và sang trọng hơn nhiều. Đó là cái phòng này của cái du thuyền này. Thì các bạn sẽ đọc tài liệu là lớn bao nhiêu, rồi họ sẽ cho những gì, rồi nếu mà muốn thì mua như thế nào. Có nghĩa là cái phòng giống như Nancy nói đó, phòng càng lớn thì cái giá càng cao. Thì đó là đây là những cái mà người ta cho chọn gói. Rồi sau đó thế mình cái này đó là cái giá của mỗi một người nha. Cái này là giá của một người đó, mà chưa có tính thuế cái này kia. Thì đó mình nói là mình lựa cái này đi ha. Mình lựa cái này xong xuôi rồi cái sẽ hỏi thêm mình những cái khác nữa. Đó là sau khi mà xong rồi á là mình sẽ coi những cái gì mình lựa chọn ha. Sau khi mà mình lựa chọn xong xuôi đó thì sẽ đưa mình tới cái tài liệu để mình trả tiền. Nói chung là mấy cái này nó cũng rất là tỉ mỉ. Nếu các bạn book nếu mà đã làm quen rồi á thì nó dễ, nhưng mà làm chưa quen á thì mình phải có thời gian để mình ngồi mình coi, thấy không? Nếu mà cái phòng này là 3 người ha, 3 người, cái giá đó là đã cho giảm giá rồi đó, là 70% cho những người ấy đó, là cái giá này là giảm giá rồi đó. Rồi sau khi mà xong xuôi hết á, là những cái này là được bao gồm trỏng. Thì 3 người bạn thấy không, đi cái chuyến này đó là sẽ có cái giá cả là như vậy ha. Đó là mình muốn biết như thế nào á, mình vô trong đây mỗi người phải trả bao nhiêu, trả như thế nào, tiền thuế, tiền phòng, rồi tiền ăn, rồi này kia là có đầy đủ trong đây hết. Đó là những cái mà có. Thì sau khi mà mình đồng ý với cái giá này á, thì mình bắt đầu mình tiếp tục. Thì mình tiếp tục đó, thì bắt đầu cái là mình ở đây thì mình bắt đầu mình điền tài liệu của những người mà đi trên du thuyền đó. Thì đó mình điền vô. Nếu mà mình thích cái chương trình này thì mình sẽ điền vô, và cứ theo như cái chỉ hướng dẫn của bên đây, họ đòi cái gì thì mình cứ điền vô trong đó. Cái này là mua về y tế đó, là mua để lúc mà mình có chuyện gì thì mình họ sẽ trả cho mình trong lúc mà mình đi du thuyền ha. Thì đó là nếu mà mình không muốn mua thì mình nói là không muốn mua, còn nếu mua thì mình mua. Đó là cứ điền ra như vậy là mình sẽ biết cái giá cả bao nhiêu để mình tham khảo ha. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé. Và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.